linh một mỏ Bọn chơi sấy không? Này cái đấy mà hắn bọn chưa hắn nào không đấy mà bảy chẳng tốt luôn này một mỏ đấy hả cháo được à cái cô cha nó để cô cha nó ở đảo ba hắn đấy một này mỏ lên vào đấy chứ